Bắt cóc, trích và lừa đảo là những điều mà mọi người nghe về Campuchia những năm gần đây. Và bản thân mình cũng vậy. Nhưng mà đồng thời thì mình cũng có một cái thắc mắc, đó chính là cái điều ấy nó có diễn ra ở khắp Campuchia hay không? Và nếu mà mình đi du lịch thì mình có dễ dàng bị lừa đảo, bị bắt cóc hay không? Để trả lời cho câu hỏi đó thì mình đã tự book một cái tour du lịch đi Campuchia. Và mình nói cái điều ấy với bà mình thì Thằng này nó bắt cóc mày thì sao? cả mẹ mình nữa. Mẹ nghe thấy người ta nói trên mạng đấy, nào là cha rồi cui này, bắt tống tiền này, cho nhịn đói này, rồi thì mang đi, xong là gọi điện về bắt người nhà chuộc tống tiền. Nghe mẹ nói xong con cũng sợ ấy. Nhưng mà xin lỗi mẹ, xin lỗi bà. Hiện tại là 7 giờ sáng và mình đang có mặt tại sân bay Nội Bài để bay chuyến 8 rưỡi đi vào Sài Gòn. Và từ Sài Gòn thì mình sẽ đi tới Campuchia. Có phải là các bạn đang thắc mắc là mình đã sẵn sàng hay chưa không? Đến bản thân mình lúc sáng nay ngủ dậy và hiện tại đang ngồi sân bay Nội Bài, mình vẫn chưa hề sẵn sàng một tí nào. Bởi vì mình không biết cái điều gì đang đón chờ mình ở phía trước, có nguy hiểm hay không, hay là mọi thứ diễn ra như nào. Mình chỉ biết một điều bây giờ là mình đang đói nên mình cần phải đi ăn. Và mình nghĩ rằng dù có bị bắt thì cái bụng cũng phải no thì mới có sức để mà bị bỏ đói chứ. Thế là mình gọi đĩa cơm rang 2 trứng, ăn no bằng tất cả những cảm xúc ngây ngô thuần túy nhất. Như thể đây là cái bữa ăn cuối cùng của mình vậy. 8 rưỡi mình lên máy bay và ngủ một giấc thật là ngon lành, nhưng mà cái cổ nó cứ gật gật đấy, đau cổ quá. 11 giờ thì mình đã lon ton tại sân bay Tân Sơn Nhất và đợi đến 12 giờ thì đứa bạn đón mình bị công an bắt. Trời ơi không hiểu. Nhưng mà kiểu lúc đấy là mình nghĩ là hay đây nó là một cái điềm báo gì đấy mà bắt mình dừng lại cái chuyến đi Campuchia nguy hiểm này không nhỉ? Nhưng mà sợ đếch gì. Chuyển cảnh đến 3 giờ sáng hôm sau, mình book vé tới cái điểm tập trung và xe của đoàn mình sẽ bắt đầu đón mình từ cái điểm này đi tới cửa khẩu Campuchia vào lúc 4 giờ sáng. Và mình đang ngồi tại Seven, không, chỗ này là Family Mart, và mình mua một cái sandwich với cả một chai nước lọc. Đặt mông ổn định, mình chả biết cái cục này là cái cục gì. Bom, súng chích điện, bao tải thì mình mong nó không có gì nguy hiểm ở trong đấy. Điểm qua một chút thì cái xe này có ghế ngồi khá là xịn sò, ngả lưng lên xuống các kiểu ngon luôn. Trần xe thì có dàn đèn led chạy hoa hết cả mắt. Nhưng mà mình không biết đây có phải là một cái dạng thôi miên kiểu mới hay không nên là không dám nhìn lâu. Xe di chuyển tiếp để đón những người còn lại trong đoàn, và xong xuôi thì anh hướng dẫn viên đoàn giới thiệu. Tên anh ấy là Khánh và tổ phục vụ chuyến này sẽ gồm 3 người. Sau đấy là mình rút hộ chiếu để đưa cho anh hướng dẫn viên. Mà sợ kiểu giờ người ta giữ hộ chiếu rồi mà người ta giữ luôn cái là có khi là mình chỉ về trong cái tiếng chuông điện thoại thôi. Đoàn mình dừng nghỉ, ăn sáng và vệ sinh tại cái chỗ này. Còn mình thì các bạn nhìn xem, một khuôn mặt vô hồn, đờ đẫn và thiếu ngủ. Bữa sáng đầu tiên này, cả đoàn mình sẽ thưởng thức đặc sản bánh canh Trảng Bàng của Tây Ninh. Trong đây thì người ta cắt cho mình 2 cái miếng thịt heo to bự chảng luôn. Và nói thật với các bạn là tầm này chỉ cho mình ăn cho no chứ vị giác mình nó vẫn còn đang mơ ngủ. Và khoảng cách từ chỗ này tới cửa khẩu Mộc Bài là còn cỡ 26 km nữa. Ăn xong thì có một cô đến bán sim đổi tiền. Mình thì đổi 1 triệu và nhận lại được là 140.000 ria. 6 giờ 55 đoàn mình đã tới cửa khẩu và nắng sớm đẹp thật đấy. Nhưng mà chả biết đây có phải là lần đón bình minh cuối cùng trong đời mình không nữa. Chụp cái ảnh check in và ten mình đã có cái dấu xuất cảnh rồi các bạn ơi. Và nhìn phía xa kia đó chính là cửa khẩu Belvet Campuchia. Bây giờ là khoảng tầm 8 giờ sáng và đoàn mình đã mất khoảng 1 tiếng để làm thủ tục xuất nhập cảnh tại đây. Kiểu là mình sẽ không trực tiếp làm đâu mà cái anh hướng dẫn viên và anh tài xế sẽ là 2 cái người trực tiếp làm cho đoàn mình. Sáng nay thì đoàn mình sẽ bắt đầu đi từ cửa khẩu này tới Siem Reap với khoảng cách là gần 600 km. Ê, tự nhiên mình nghĩ ra một cái giả thuyết trong đầu. Đoàn này 12 người nhưng mà chỉ có một mình là khách, còn mọi người... Các bạn hiểu rồi đúng không? Đây, nhưng mà nếu bị trích thì giờ mới bị trích rồi chứ.
Một lúc sau thì anh hướng dẫn viên người cam lên xe và anh ấy tên là Kha. Giới thiệu một hồi thì anh ấy phát lại hộ chiếu cho cả đoàn. Và lúc này thì mình cũng thở phào nhẹ nhõm, yên tâm hơn rồi. Trong đây thì người ta có kẹp một cái tờ khai và giữ cái tờ này cẩn thận nha các bạn yêu dấu. Trên xe thì anh Kha kể cho mình một số chuyện như là: một, do tình trạng lừa đảo diễn ra rất là nhiều nên là người Trung Quốc sang đây sẽ khó khăn hơn. 2, 50 đến 60% người Việt sinh sống tại khu vực quanh biên giới. 3, 90% người Việt mình sang Cam mà để chơi casino. 4, về tiền tệ thì tại đây sử dụng 3 loại tiền: Ria, Đô và Việt. Tiền Ria và Đô thì sử dụng rất là thường xuyên, còn tiền Việt thì thường sẽ chỉ phổ biến tại các khu vực biên giới hoặc là một số chợ địa phương. Có lẽ là do ảnh hưởng của người Việt tại khu vực này khá lớn nên là mình cảm giác đi đường phố, đi chợ kiểu như đang ở Việt Nam ấy. Và một số điều nữa mình được anh Kha kể tiếp như là người dân Cam thì đa số theo Phật giáo và họ coi chùa như là ngôi nhà thứ hai của mình. Vì lúc qua đời thì họ sẽ đưa tro cốt của họ gửi vào trong chùa. Đặc sản đặc trưng của Campuchia thì là cây thốt nốt, và cây thốt nốt thì hầu như là xuất hiện ở khắp mọi nơi luôn. Và trong món ăn thì mắm bò hóc và nghệ là hai cái thành phần lúc nào cũng phải có. Khoảng 11 rưỡi thì đoàn mình đã tới điểm ăn trưa. Và trong nhà hàng này thì cảm giác gỗ ghiếc khá là ấm cúng. Đây là toàn bộ mâm cơm của đoàn mình và anh Kha bảo là hạt cơm ở Cam rất là ngon nên là mình thử trước. Thì công nhận là cái hạt cơm nó dẻo và nó có một cái mùi khá là thơm nữa. Món tiếp theo mình thử là sườn nướng này. Cắn phát là mình bị sốc vị giác thực sự luôn đấy. Nó thơm, nó mềm, nó đậm đà nhưng mà nó thiên ngọt một xíu. Cái món trứng chiên cùng thịt ăn kèm rau sống này cũng ngon. Rau cải xào, bắp cải xào thịt cũng đều ngon nữa. Và kiểu rau nó ngọt lắm luôn đấy. Và món mình kết nhất là cái cá sốt đa thể loại gia vị này. Ngửi cái mùi lúc người ta bê lên là nhức hết cả mũi. Thơm lắm luôn. Ăn nó kiểu chua chua ngọt ngọt. Cái phần lớp da bên ngoài chiên giòn, thịt cá bên trong thì dai nhẹ, thơm. Và cuối cùng thì là cái canh cá chua này thì các bạn ơi, mình chỉ biết nói là tuyệt vời. Thế nó chua nhẹ nhàng, mùi dứa ngọt thơm. – 16 giờ thì đoàn mình nghỉ chân tại một cái nơi gọi là biển hồ. Bởi vì là cái hồ này nó rộng như là biển vậy. Vào đây thì mình thấy có cái khu vực mua đồ lưu niệm, cái quay đá bóng, khu vực bán đồ ăn uống. Mình có hỏi bạn nhân viên là món đặc trưng ở đây là gì thì bạn ấy lật ngược giới thiệu mấy cái món sinh tố cho mình. Mình gọi cốc sinh tố xoài với giá 14.000 ria và ra cái khu đằng sau này nhìn cái view nước cạn. Cái món này chỉ đơn giản là xoài người ta xay với đá thôi, nhưng mà cái xoài ấy nó thơm, nó ngọt vừa phải và người ta xay nó mịn lắm. Mình chưa biết là những ngày tới đồ ăn Campuchia sẽ như nào, nhưng mà mới nửa ngày đầu tiên thôi mình đã cực kỳ thích đồ ăn Campuchia rồi. Mèo mèo mèo. Ê, trời ơi, cậu ấy sướng nhỉ, cậu ấy sướng cả. Thế nó hiền lắm, đúng màu vàng mình thích nữa. Chuyển cảnh tới cây cầu hơn 1.000 năm tuổi và được UNESCO công nhận thì đoàn mình chụp ảnh check-in rồi đi xung quanh chiêm ngưỡng nó. Lên quả nhạc cinematic nào. Khi chạm tay vào tảng đá, mình cảm nhận đá hỏi mình: mày có biết tại sao bọn cụ không cần cái gì kết dính nhưng mà cứ xếp lên nhau này và thành được cây cầu kinh khủng tồn tại cả nghìn năm này không? Lúc mình đi lên thì thấy có bạn nữ bày bán cái ảnh chụp của mọi người. Đấy, các bạn có thấy gì không? Bạn đang cầm trên tay là ảnh của người đẹp trai nhất đấy. Tầm một cái 10.000 ria là anh. Không, tớ mà nhìn không đẹp trai. Not handsome. Not handsome. You handsome. But this pic is not handsome. Bạn ấy cứ bảo mình đẹp trai. Mình cũng biết điều đó nó là hiển nhiên rồi. Nhưng mà thực tế thì cái ảnh đấy mình vừa bước xuống xe với bộ tóc bết cùng chiếc mặt đờ đẫn nên là theo mình nó chưa đẹp lắm. Nhưng mà bạn ấy dễ thương. À không, nhưng mà cái tấm đó mình ngu. Thôi mình từ chối, mình lên xe thì mình nghĩ đó là quả báo đấy. Đến lúc mình lên xe đi rồi mà bạn ấy vẫn dễ thương nữa. Mình cũng đã mủi lòng định mua nhưng mà nghĩ lại mình ngu quá nên là thôi bye bye bạn gái dễ thương ạ.
Tối nay đoàn mình ăn buffet lẩu nướng BBQ tại Siem Reap. À đúng rồi, cái tên Siem Reap thì có ý nghĩa là đánh đuổi người Siem ra khỏi Campuchia. Trong không gian quán thì khá là đông khách, xong rồi mọi người mở cái nhạc Khmer bốc bốc nghe vui lắm. Cái dụng cụ nướng lẩu này là 2 ngăn. Ê mà sao người ta nghĩ ra được cái thiết kế này nhỉ? Nhìn nó hay ho vãi. Check qua quầy line thì mình có thấy là nguyên một cái bàn hải sản to bự với mấy cái con tôm sống. Quầy đồ chín thì khá là nhiều những cái món đa dạng, và có cái anh đổ cái nhìn như kiểu là nội tạng bò hấp ấy. Xong rồi một cái quầy rau xanh mướt, quầy thịt cũng có nhiều thứ lạ này. Đợi bạn này xếp xong rồi thì mình biến nó ra cái khay thịt bò, 3 chỉ heo với cuộn nấm kim châm. Sau đấy là mình ăn thêm một chút cơm rang, giò heo hầm, một xíu mì xào, con cá này lạ lên là mình cũng thử một chút, thêm một chút nội tạng. À đúng rồi, một cái cuốn nữa mình nghĩ là đủ. Sốt chấm thì mình lấy cả 2 loại luôn. Cái sốt vàng vàng đậm đậm này có mắm bò hóc bên trong nên là ăn ban đầu mùi nó khá là nồng với cả thủ. Nhưng mà chấm nhiều thì mình cũng quen. Sốt đỏ thì ngọt ngọt dễ ăn hơn. Thịt thựa bên đây thì cũng khá là ngon, còn hải sản thì mình chưa thử. Xuân Tùng là 225. 225. 2 năm như Tùng kia. Vì với chú người Cảm ơn chú. Hai người có chung. giờ là hai người chung. Chú vào đi, cái này nó không giữ đâu. Vâng, cái cửa nó không có giữ đâu. Cấm tự nhiên. Vâng. Ở Campuchia bây giờ là rất ít khách du lịch đến, nên là cả đoàn mình 12 người là bao chọn cái khách sạn này luôn. Thực sự là kỳ diệu luôn. À và mình có biết được một cái thông tin nữa là cái đền Angkor Wat ở đây là cái chiều cao là 65m, nên chính phủ không cho người ta xây khách sạn cao trên cái mức 65m đấy. Còn bây giờ thì mình sẽ room tour. Khoang rộng nhất thì vẫn là 2 chiếc giường quen thuộc. Mình thấy ở đây có tấm vải in hình đền Angkor Wat luôn này. Ấn tượng, đẹp. Ngay đầu tường thì mình có một cái tủ với mấy cái nút công tắc đèn trông rất là hồi 9X. Đối diện đấy là khu vực bàn, tivi các kiểu. Ê khoan, cái tivi này nó phải cổ lắm rồi ấy. Bật lên là cái màn hình ruồi hoài niệm nữa này. Độ dày của nó thì... ôi rồi ôi. Rồi thì mình có một chiếc tủ bên trong chứa tủ lạnh. Trong chiếc tủ này thì lại đựng két sắt. Cạnh đấy là bình đun nước, cốc và cà phê, trà miễn phí nữa. Ở đây thì có nhiều tủ, và trong đây thì mình bất ngờ cái là cái bộ đồ ngủ hoa văn nhìn mình trông trẻ ra cả chục tuổi ấy. Và đây là khu vực trong nhà vệ sinh. Mình sẽ có một cái bồn rửa tay, mấy cái dụng cụ linh tinh, máy sấy tóc. Ê, có cả giấy ăn ở trong đây hả? Xong rồi 2 cái cốc, bồn cầu và một cái bồn tắm to bự. Tối đó mình đứng trong thang máy lắc mông, đi ra bắt xe túc túc với mấy anh ở trong đoàn. Tại Cam thì các bạn có thể book xe túc túc bằng app Grab luôn nha. Đợi khoảng 7 phút thì xe tới và lên quả nhạc Let's go thôi nào. Được em. Được anh ơi. Boom, boom, there's a knock at the door, but don't freeze in your tracks. It's the chance that you've been waiting for. It's the light coming through the crack. When life shows an open door. Ta-da! Về hiện tại thì mình đang có mặt tại chợ đêm Siem Reap, Campuchia. Ê, kiểu mình cứ nghĩ là không có khách du lịch thì chợ đêm nó sẽ vắng vẻ lắm cơ, nhưng mà không. Ở cái khu phía bên kia lúc đi qua vừa nãy ấy, đông vui dã man luôn. Còn bên đây thì sẽ vắng hơn một xíu. Kiểu ở bên đây thì sẽ bán chủ yếu là những cái đồ quần áo, đồ lưu niệm, nên là sẽ vắng hơn. Tí thì mình với mấy anh chị sẽ qua khu bên kia. Mình không biết nói gì nữa. Thôi thì mình xin phép lồng tiếng từ đây. Cảnh đêm ở đây thì người ta gắn cái đèn sông nước cũng lung linh. Đi qua cây cầu thì có hình trái tim, băng qua khu phố với nhiều xe đẩy ẩm thực, đi bộ vỉa hè, và cuối cùng tới với con phố sập sình Bob Street. Anh em mình đi qua quán nước ngay đầu đường, cũng keng chai sinh tố lúa mạch rồi nhâm nhi đĩa xoài muối chua cay. Ê, mình thấy cái xoài này ngon phết nên là mình lén lấy cho các bạn một miếng. Nhưng mà các bạn chả chịu ăn cái gì cả. Mình đã buồn lắm đấy. Nhưng mà vui vì được ăn lêu.
Do sợ bản quyền nên là mình không cho các bạn nghe nhạc được. Nhưng mà nhạc ở đây người ta chơi hay lắm, hay điên luôn ấy. Xong rồi nhìn mấy chị Tây lắc lư kia là các bạn cũng đủ hiểu đúng không? Nó Khmer, nó K-pop mà nó EDM. Khúc cuối thì có ông chú vô nhảy với cái anh chỗ mình mà buồn cười. Đúng kiểu trẻ không chơi thì già qua ăn bánh crepe chuối. Bột bánh thì chị ấy đập cho nó bẹt tròn ra, lấy quả trứng đập bể ra rồi bỏ lòng trắng đi, cho lòng đỏ vào bánh, xoa. Tiếp tới là chị ấy cắt quả chuối băm nhỏ thịt. Chị làm tương tự với quả còn lại rồi gấp 4 cạnh của nó lại. Cho thêm 50% bơ lên rừng, 50% bơ xuống biển. Khi chín vàng gòi thì chị ấy sẽ cho thêm sữa đặc, rắc Milo lên nữa và giá của nó là 1 đô. Cái chuối. Sáng nay chú cháu mình thấy cái view vườn sau khách sạn quá là đẹp nên là ra ngắm một chút rồi xuống tầng 1 để ăn sáng. Bữa sáng nay trong tour là buffet nhưng mà do cả khách sạn to đùng này mà có mỗi đoàn mình 12 khách nên là khách sạn người ta không làm buffet luôn mà thay vào đấy là gọi món. Bạn nhân viên thì dơ ra 3 món chính gồm cơm, hủ tiếu với cả mì xào. Mình gọi hủ tiếu. Trong lúc chờ thì mình đi lấy dưa hấu với cả tráng miệng. 5 phút sau thì hủ tiếu ra lò kèm với một đĩa trứng rán với miếng chanh. Ê mà tại sao người ta lại cho chanh vào với trứng nhỉ? Mình thấy lạ quá nên là chuyển qua bát hủ tiếu. Sợi hủ tiếu ăn thì nó như kiểu là mình đang gặp crush ấy. Mềm ngoặt ra. Ra bên ngoài thì trong lúc đợi mọi người, anh Kha chỉ cho mình là có 2 cây thốt nốt ở đằng kia. Bên trái là cây cái, có quả, còn bên phải là cây đực không có quả nhưng mà lại được dùng để lấy nước. Đợi lâu quá nên là mình chạy bộ ra ngắm đường phố Campuchia thì mình cảm thấy nó cứ giống như là mình đang ở Việt Nam ấy. Tiện đang đứng một mình vào cái chỗ này mình thấy khá là dễ để bắt cóc mình nên là mình đặt máy quay test thử nghiệm bằng cái tính mạng này luôn để xem có ai bắt mình không. Chẳng có ai ra trích điện mình cả. Mình thật là thất vọng. Ê có mấy con cún kìa. Bảy giờ 45, đoàn mình vào khu vực bán vé, làm thủ tục chụp mặt rồi lên lại xe. Lần này thì mình đã tỉnh táo không để cái thành xe tông vào đầu mình nữa. Rồi anh Kha phát vé tham quan cho từng người. Đến lượt mình thì chả hiểu sao anh ấy lại đi lên lại. Xong rồi anh ấy đứng ngơ một lúc. Có lẽ là vì không nhận ra mình bên trong bức ảnh. Mình cũng không hiểu tại sao. Trên vé thì mặt mình vẫn đẹp trai như ngoài đời chứ có hơn gì đâu. Di chuyển một đoạn dài nữa thì anh Kha kể cho mình một cái câu chuyện cười để khuấy động không khí. Ngày trước thì anh ấy có dẫn một đoàn đang đi trong cái khu vực rừng này. Xong rồi có một anh mắc tiểu không nhịn được nên là xin xuống xe. Xong anh Kha mới bảo anh ấy là ở trong rừng đây nhiều khỉ lắm, anh nhịn đi chút nữa sắp tới rồi. Nhưng mà anh khách nặng nặc đòi xuống bởi vì là không nhịn tiểu nữa. Thế là anh ấy xuống đi tiểu. Xong rồi đang đứng tiểu thì tự nhiên có một con khỉ nó chạy lại. Rồi con khỉ thắc mắc tại sao mình có đuôi ở sau đít mà ông này có đuôi mọc đằng trước nhỉ. Xong rồi anh Kha cười. Xong rồi mọi người chả ai cười. Kiểu mình nghĩ là có thêm cái cảnh nếu con khỉ nó thắc mắc xong rồi nó giật thử luôn cái đuôi của anh đấy thì chắc sẽ thú vị hơn rất là nhiều. Nhắc đến cười thì mình lại nhớ lại cái nụ cười tỏa nắng của mình đang rực sáng cả cái bầu trời này. Địa điểm đoàn mình tham quan sáng nay là di sản thế giới quần thể đền Angkor Wat. Và hôm nay thì cũng có khá là đông người tham quan. Bao quanh khu vực ngôi đền thì sẽ là một cái chiếc hồ lớn và được đào với cái mục đích là để giữ ẩm chân ngôi đền bởi vì là cái đền này không có móng. Ngôi đền này thì được xây dựng cách đây hơn 1000 năm trước theo kiến trúc Hindu giáo với những cái tảng đá sa thạch khổng lồ. Và ngôi đền được xây quay mặt về hướng Tây với ý nghĩa là hướng tử, biểu tượng ngôi mộ của nhà vua. Và biểu tượng các bạn đang nhìn là thần rắn Naga xuất hiện rất là nhiều trong kiến trúc cầu đường của người Khmer với ý nghĩa là che chở và bảo vệ cây cầu. Và đứng cạnh mình là chú Phong và Tùng. Chú có thể giới thiệu một chút về bản thân được không? Dạ được à. Ở bên Pháp qua đi du lịch hết nước Việt Nam. Ok, Việt Nam. Và hiện tại thì cháu mình đang ở Campuchia. Và vừa nãy trên đường thì mình có nghe chú ấy nói là chú ấy đã từng đến Angkor Wat cách đây khoảng 16 năm về trước. Đúng rồi. Và ấn tượng của chú như thế nào từ 16 năm về trước và đến hiện tại? Thì
đến đi du lịch. Vâng. Du lịch cũng như hôm nay vậy á. Dạ. Kiểu ngày xưa thì cái quang cảnh và mọi thứ xung quanh Quang cảnh rất khác nhau. Ở ngoài á, đất này nó không có đường đẹp như hôm nay. Đó. Đó. Con nghe bảo là cưỡi voi xong rồi mọi người ngày xưa Đúng, cưỡi ngày voi xưa voi người ta lên voi. Đó, chở đi vòng vòng. Bây giờ không còn nữa. Voilà. Bây giờ thì chú cháu mình sẽ đi tham quan tiếp bởi vì là chỉ có 1 tiếng ở đây thôi. Tranh thủ. Bye bye. Bye bye. Đi tiếp vào bên trong, chú Phong kể là ngôi đền này được phi công người Pháp tìm thấy và ấn tượng chỗ này quá nên là chú cháu mình chụp choẹt liên tục. Lên tí nhạc để các bạn cảm nhận với mình nhé. Ra chỗ này thì mình với chú Phong chụp mấy cái hình người trên tường ấy. Và đồng thời cũng thắc mắc là cái chui vào quần của người ta là cái gì. Mình thì nghĩ đấy là cái khăn. Còn chú Phong thì nghĩ đấy là con rắn. Con rắn hơi kỳ ha. Chú Phong đi ra xin chụp hình giúp hai cái bạn này. Xong rồi chú cháu mình đi ngắm đền tiếp. Thật sự thì mình không biết diễn tả cái nơi này như thế nào nữa. Làm sao mà người ta có thể điêu khắc được những cái đường nét như thế này trên đá từ cả 1000 năm trước. Mà những cái đường nét nó rất là uyển chuyển và nó đẹp ấy. Và làm sao người ta có thể vận chuyển đá và xây dựng được cái ngôi đền khổng lồ này từ cả 1000 năm trước. Nếu mà các bạn có hứng thú tìm hiểu về ngôi đền này thì trên YouTube đã có rất là nhiều kênh làm chi tiết để cho các bạn tham khảo. Còn mình thì lên nhạc. Dừng ở chỗ nghỉ chân thì mình thấy có một cô bán kem nên là tới mua. Và giá cô bán là 2.000 ria cho một chiếc. Thì mình mua một chiếc cho mình và một chiếc cho chú Phong. Yes. Tiếp theo là đền Payon. Ngôi đền này thì được xây dựng theo kiến trúc Phật giáo với những cái tòa tháp 4 mặt người và cái đóa sen ở trên đỉnh đầu. Đi vào bên trong thì mình được biết thêm là tại cái thời điểm đó thì có 3 đế chế lớn là Trung Hoa, Champa và Khmer. Thì cái bức tranh điêu khắc trên tường là miêu tả lại cái cuộc chiến tranh của thời đó. Người có giấy tai dài là biểu tượng của đế chế Khmer. Người có râu dài là biểu tượng của người Trung Hoa. Bên trên đây thì là hình ảnh cuộc sống hàng ngày của người dân Khmer. Đây là họ đánh bắt cá này. Dưới đây là các cái công việc mà hàng ngày họ diễn ra. Đi vào trong thì mình lại lên nhạc thôi. Ra ngoài thì mình thấy có con khỉ đang được cho ăn. Và chú Phong thì lại muốn bắt tay với nó nhưng mà nó lại kêu. Chú tiếp tục chơi và muốn nó nhảy lên lưng nhưng mà nó lại quay đít sang chỗ khác đấy. Nó quay đi. Cho các bạn ngắm khỉ ăn sen rồi mình di chuyển đến ngôi đền cuối cùng. Tới đây thì cả đoàn mình không ai được theo đuổi nồng nhiệt như là chú Phong. Mặc dù chú ấy liên tục từ chối rồi nhưng mà cái tình yêu nồng nàn của các cô chú bán hàng sao có thể dễ dàng vơi đi. Cuối cùng thì chú đã mua một chiếc áo và từ chối tình cảm của hai cô gái còn lại. Đây là bản đồ khu vực tham quan và đoàn mình sẽ đi qua một cái đoạn rừng. Mình thực sự đã bị bất ngờ vì cái bài hát đấy. Sao chú ấy biết mình là người Việt Nam ta? Thôi tặng các chú 10.000 ria kỷ niệm. Và mình đi vào trong đền. Từ từ mình chạy qua lấy cái điện thoại cái đã. Trong đây thì cảm giác như là mình trở về thời kỳ cổ đại ấy. Đám rêu xanh mọc trên những tảng đá xưa cũ, những cái cây khổng lồ với bộ rễ vĩ đại như tình yêu của mình dành cho các bạn đang xem video này. Chuyển qua chỗ mà mọi người đứng sát vô tường để gõ vô ngực. Chỗ này thì ngày xưa là vua thử lòng các cái quan chức. Ai mà vỗ tay lên ngực mà vang thì là trung thần, không vang thì là gian thần. Còn ngày nay thì mọi người vỗ tay lên ngực để tạo ra tiếng vang để cầu may. Vậy là không trung thần rồi. Nó vang nhỉ chú. Nó vang chứ. Ra ngoài là cái cảnh tượng thú vị khi có một con bướm cam đợi trên tay một cái cô đi cùng đoàn mình. Và chỗ cuối cùng là
khu kiểu kho báu ấy. Mấy cái lỗ lỗ to trên tường ngày xưa này là người ta đính đá quý ở trên đấy, nhưng mà mất tiêu rồi. Quay cảnh cuối cho các bạn ngắm rồi mình chuyển tới cảnh mấy anh em đang gõ gõ cái trống của một anh trong đoàn vừa mua. Ăn chuối sấy của anh Khánh hướng dẫn viên cho. À, hôm nay chú Phong với mình có chụp mấy cái tấm hình kỷ niệm nữa. Dạ. Thực sự bây giờ mình cực kỳ đói rồi. Và hiện tại thì đang là khoảng 1 giờ kém 15 phút. Và đoàn nhà mình thì hôm nay sẽ sử dụng bữa trưa trong một cái nhà hàng. Anh này đang cho một cái con cá đang được nướng lửa ở bên dưới. Mình để ý thấy là bữa cơm nào người ta cũng cho trà uống cùng luôn nhá. Và khởi động với các món rau xào ngon ngọt tuyệt vời. Tôm chiên, thịt nướng thì cũng đều ngon. Xử lý con cá hấp to đùng này, thịt cá thơm. Nhưng mà mình không thích cái là người ta chưa làm nó sạch hết vảy. Tráng miệng với cái miếng thanh long rồi mình với chú Phong qua cái chợ địa phương ở bên cạnh. Cho camera rồi thôi. This, how much? Cao tí. How much? Nếu này thì xe lên bay quan tâm quan mơ tí. Quan đô la một ta. Quan đô la. Đó ngày quan đô la. 3.500. Ồ. Sau một hồi bất đồng ngôn ngữ thì chú cháu mình đã mua được cái bánh bò địa phương ở đây và tiến vào trong cái ngôi chợ địa phương. Đi trong chợ mình có cảm giác như kiểu là đi ở chợ truyền thống của Việt Nam ấy. Kiểu giống hệt luôn. Trừ mỗi cái ở đây là người ta bán vàng rất là nhỏ tuổi. Yeah. Vàng nhỏ tuổi. Kiểu đeo thì cái vàng nhỏ tuổi đeo thì nó sẽ hay bị xỉn màu á, nó sẽ dễ bị xỉn màu nhỉ. Nó đen ha. Vâng. Rồi chú cháu mình đi lại cái chỗ bán chè. Mấy cái loại topping này các bạn có thấy quen không? Mình với chú thì muốn ăn cái chè thốt lốt này mix với cả nhiều những cái loại topping khác nữa. Nhưng mà hơi khó khăn để diễn đạt. Và thực tế thì cái khung cảnh ngôn ngữ tại đây nó hỗn loạn quá. Sugar country. Yeah. Ok. Không có à, hơi đường không đốt á. Con nốt. Đường không đốt. Sugar country. Nhưng mà ăn thối lại là con nhà bé. Cái gì thành cái đỗ xanh thì còn cái đây là đúng không? Mix all. Mix all. Con ăn đâu cũng anh ấy hả? Cô bà liên, lại liên, cô tha liên á, ban thanh, liên á, có trong liên, mix, đây là mix, Mix, yeah. three kind, có bán ngon. Chè thập cẩm. 500.000 lộn xộn. Yeah, mix. Ok, mix. Mix them together. Mix together. Mẹ con mít luôn đúng không? Sau khi mix hết mấy cái loại xong thì chị ấy sang bên kia múc thêm nước đường và cốt dừa bỏ vô. Quay sang cái bàn cạnh đấy thì mình thấy có 3 cái chậu nước sặc sỡ. Mình thì hỏi tiếng Anh và chị đáp lại bằng tiếng Cam. Cười khùng điên luôn. Về sau thì có một chị nói được tiếng Anh vô chỉ thì mình biết là cái chậu xanh xanh này là đỗ xanh, màu đỏ kia là bí đỏ, còn cái chậu ở giữa ấy thì chị ấy đi bán trứng rồi mình không biết. Thôi thì mình gọi một cái cốc nước đậu xanh. A little sweet, a little. Quá nhiều luôn. Thôi gì là bố cu. Đấy là tiếng Pháp hả chú? Tiếng Pháp cái đấy nghĩa là gì? Nhiều quá, ăn hết rồi. Ngon hả? Quá ngon luôn. Chú có thử không? Thôi, Ngon quá. nó còn đây nè, nhiều nè. Cái mùi đậu xanh ấy nó thơm dã man luôn. Cái chè gì nãy xanh xanh đó là cái gì á? Là cái gì á? Đậu xanh chú ạ. Nhưng đậu xanh người ta xay ra xong rồi người ta cho sữa dừa vào đây. Nó thơm mà nó đậm. Nói chung là nó ngon dã man luôn đấy. Recommend các bạn. Ngon mà dã man luôn á. Số 1 à. Ngon dã man. Đây là Bây giờ hai chú cháu mình ăn thêm nữa à. bây giờ cũng là khoảng 2 giờ kém rồi.
Và chiều nay thì 4 giờ thì đoàn nhà mình sẽ đi chùa tiếp, xong rồi sau đấy thì sẽ đi massage Campuchia. Ok, chú cháu mình chén thôi. Về món chè thì khi mình ăn vào thì nó đúng kiểu là hương vị chè thân thuộc nơi quê nhà. Vừa ăn mình vừa giới thiệu với chú Phong về các cái món ăn đặc sản của Việt Nam. Như cái tay của mình đang múa mở rộng to đùng này là cái xe đẩy chè Huế ngập tràn topping. Sau chè là nước cốt dừa cùng với vừng trắng ăn kèm bánh bò. Thế nào chú? Ngon, nước dừa xanh nữa là ngon nữa. Món này thì ăn giống như kiểu là bánh bò Cao Bằng ngày xưa mình ăn, nhưng mà cái kết cấu bánh nó sẽ đặc hơn và ít chua hơn. Rồi mình kể cho chú Phong về bánh bò Cao Bằng, tay mình lại múa cái hình tròn to đùng là cái hình dáng của bánh đấy. Rất là ngon. Tiếng Pháp là gì ạ? C'est très bon. C'est très bon. Sa table. On a bien mangé, bien bu, et on a beaucoup fait des balades, visité les pagodes, Angkor Wat, plein de choses. Voilà. Et à toute heure, on a mangé dans le restaurant. On a du poisson, cá, cơm, canh chua. Voilà. Voilà. Mình ăn, bây giờ ăn chè. Ha. Ok. Ok. Nói chung là ngon. Ngon. Chưa nghe nãy giờ con không hiểu gì cả. Ngon là tiếng Pháp nghĩa. Ở bên Pháp người ta có bán cà phê Việt Nam kiểu không? Và lễ tại chùa xong thì mình đi ra chỗ quảng trường để ngắm nhìn mấy cái bức tượng của 12 vị tướng Khmer thời Angkor. Mình cảm thấy ngày hôm nay quá là yên bình nên là mình tách đoàn để băng qua đường đi qua cái chỗ công viên đông người Campuchia hơn và đặt máy quay và đứng giữa đấy để xem có ai tới bắt cóc hay là trích điện mình không. Mọi người chả ai để ý đến mình cả, không ai trích điện mình cả. Thực sự rất là an toàn. Thôi giờ mình phải đi về đoàn thôi. Sau cả ngày đi lại mệt mỏi thì đoàn mình được ghé vô tiệm Khmer Massage để thư giãn. Lên cầu thang thì mình vào cái căn phòng kín đã có các cô đứng đợi sẵn rồi. Con quỷ, cái thay đồ, không đủ. Thay quần áo massage xong là mình nằm xuống. Cô này cứ xoa xoa bàn chân mình mà người mình thì toàn máu buồn nên là mình cười điên đấy. Sau đấy là các cái động tác massage chân và mình vừa nằm vừa nói chuyện với các cô. Người mình thì cứ cười thôi. Toàn máu buồn không à. What's your name? What's your name? Prick. Yeah. Oh, prick. My name is Tùng. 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 Yeah. Tùng. Yeah, exactly. Tùng. Sau ấy là chị ấy massage lưng và xong mà tự dưng mình bị chuột rút, xong rồi là chị ấy xử lý cái chuột rút hộ mình, xong mình lại bị chuột rút tiếp, xong chị ấy lại xử lý tiếp cho mình. Không hiểu sao mình bị chuột rút nhiều thế. Và động tác cuối cùng thì là mình nằm gối lên trên lòng của chị ấy để massage cổ vai đầu. Và kết thúc thì với một tách trà và mình tip cho chị ấy 30.000 riêng. 6 giờ 30 tối thì đoàn mình đã tới cái nhà hàng mà nhìn như kiểu là trung tâm tiệc cưới, nhưng mà bên trong thì rất là chả có ai ngoài đoàn mình. Đây là mâm cơm của bàn 6 người. Món chả cá thác lác này ăn mềm nhưng mà hơi bị ngọt. Bắp cải xào thịt thì ngon, gan nướng thì rát giòn thịt mềm. Cá nướng hay chiên gì ấy thì cái phần thịt ở bụng nó hơi bị đắng một xíu ấy. Xin mời á. Xin mời. Bây giờ là 8:30 tối và mình với chú Phong sẽ đi chợ đêm. Vẫn lại là cái chợ đêm hôm qua thôi, nhưng mà hôm nay chú cháu mình sẽ khám phá khu ẩm thực. Và trên người chú Phong đang mặc cái áo Cambodia mới mua chiều hôm nay. Rất là hợp luôn.
Ra bên ngoài thì tụi mình gặp một chú tài xế túc túc nên là hỏi giá chú luôn. Chú báo là 12.000 ria cho một chuyến từ khách sạn ra tới chợ đêm. Go and come back, so okay, I can wait you. I take you back. Oh, it's okay. Yeah. When you come back, you pay me. Okay, okay. It's okay. So 12, 12 too? Yeah. Go and come back. 24. 24? Yeah. 24. 24. Yeah. Tôi giống mình ngồi kiểu này nó mới bị ngược này. Ngồi trên đây mới gọi đấy này. Tới chợ thì chú Phong muốn mua cờ Campuchia về làm kỷ niệm. Cái này đúng không? Dạ. Xin chào, I'm from Việt Nam. Việt Nam hả? Yeah. Trung Điệp Xu. Cambodia. Trung Điệp Xu. Oh. Mình ồ thế chứ thực ra là mình vừa chả hiểu chị nói gì cả. Xong là chú Phong mua được cờ Campuchia. Sau một hồi hai chú cháu mình đã mặc cả còn 8.000 ria cho một chiếc. Như kiểu đi đường Hà Nội Việt Nam ấy. Tiếp theo thì tụi mình đi vô một cái khu ẩm thực Khmer. Trong đây thì là một kiểu tập thể hàng quán bán đồ ăn với cái nhiều món đa dạng. Chị này thì ngồi trên thuyền đổ bánh xèo này. Ngó qua một vòng thì tụi mình đi dạo tiếp vì đang là muốn ăn mấy cái quán kiểu vỉa hè lề đường cơ. Đi qua một cái khu chợ bán đủ thứ luôn thì ở đây có ông anh đang cho cá massage chân, thú vị phết. Đi một hồi thì mình tới cái khu phố ẩm thực với các cái xe đẩy bán hàng nguyên một dọc con đường ấy. Ui ơi, con Lamborghini màu vàng óng này. Ê, đẹp chưa, các bạn donate giúp mình một con đi ha, cảm ơn các bạn. Đi thêm một con phố dọc hồ nữa thì tụi mình ghé vô một cái quán nước của cô này và gọi sinh tố. Rồi trong lúc mình đi vệ sinh ra là thấy có cái anh bạn này đang vẽ tranh nên là mình lại hỏi thử. Xong là mình chốt luôn cái bức tranh này bởi vì nó làm mình ấn tượng nhất. Cool. Quay trở lại với cốc sinh tố Mãng Cầu. Ngon cái gì ngon tiếng Pháp gì à? Con quên mất rồi. C'est bon. Oh, c'est bon. Uống xong thì tụi mình đi trên đường thấy một cái cô bán một cái bánh gì đó chiên hay. Xong rồi mình lại hỏi giá thì cô bảo là 2 cái 1 đô. Xong là có chị áo đen đứng bên cạnh phiên dịch bởi vì chị ấy biết tiếng Việt. Thế là tính tiền giúp tụi mình luôn. Cảm ơn. Chị biết nói tiếng Việt. Một chút. Tôi không biết tiếng Việt Nam. Chút. Tôi chỉ nói tiếng Việt Nam thôi. Em đẹp lắm. Em đẹp lắm. Chị cũng đẹp mà. Chị đẹp hơn em. Chị không đẹp, chị đen không đẹp. Em chẳng đẹp, em làm đen nữa đẹp. Mỗi người có một nét đẹp riêng. Không người khác như nào hết. Đẹp mà. Trở lại với cái bánh thì cái bánh này cô ấy chiên vàng giòn rồi. Cô ấy sẽ gắp ra ngoài và dùng kéo để cắt nó thành những cái miếng nhỏ. Xong rồi nhân bên trong, các bạn có nhìn thấy không? Nó đơn giản chỉ là hẹ thái nhỏ thôi. Xong rồi là cô ấy đổ lên một cái chai nước bí mật gì đó, thêm một chút tương ớt nữa và 2 đôi đũa. Chén thôi. Nó kiểu cái vỏ ngoài giòn này, bên trong kiểu dẻo ấy. Nó bánh hẹ. Xong rồi. Chắc là cái này là bột gạo nếp à? Bột gạo chiên. Bột con. Cái sốt cô cho vào nó sẽ kiểu chua cay. Mình Hải Phòng. Chồng chị ấy Hải Phòng. Đây, bố người Hải Phòng. Bố bạn này Hải Phòng. Cảm ơn Hải Phòng nhiều. xin chào. Về đây Campuchia, cảm ơn nhiều. Cảm ơn. Cool. Về phòng thì chú Phong vừa nằm vừa kể chuyện cho mình nghe. Xong rồi khoe là chú thích hát karaoke nữa. Xong rồi chú hát luôn. Thì anh nói chuyện đường dài. Ok, con cảm ơn. Good morning. Hôm nay là ngày cuối chú cháu mình ở tại Siem Reap và bây giờ thì sẽ ăn sáng và tới Phnom Penh.
giờ sáng thì đoàn mình chuyển đồ lên xe và quãng đường từ đây tới thủ đô Phnom Penh cỡ vào khoảng hơn 300 km. Và trên đường đi thì đoàn mình sẽ ghé thăm một cái chợ côn trùng nổi tiếng. Ban đầu thì mình cứ nghĩ nó là cả một cái khu chợ đông đúc cơ, nhưng mà khi đến thì mình hơi bị hụt hẫng. Thật đấy, tại vì cái khu chợ này thì nó chỉ đơn giản là mấy quầy bán đồ ăn vặt xong rồi nông sản sấy. À, ở kia thì có mấy cô trùm người kín mít thì trên tay là cái khay côn trùng đã chế biến sẵn. Xem qua một chút thì trên khay cô ấy sẽ có những cái con mà các bạn đang nhìn ấy. Và cái con nhện là giá đắt nhất, cỡ 3 đô hay 5 đô gì cho một con ấy. Ngoài ra thì còn nhiều những con khác lắm. Một giờ chiều thì đoàn mình đã tới trung tâm Phnom Penh và ăn trưa tại nhà hàng buffet luôn. Chú Phong vỗ tay chỉ mình ngồi xuống và nhìn cái nồi nước lẩu này thì kiểu như là lẩu Trung Quốc ấy. Bên cạnh chỗ ngồi là băng chuyền rau củ quả. Ra quầy line thì mình khá là ấn tượng đấy. Đồ ăn hải sản xong rồi xương khói mờ nhân ảnh kìa. Mình gắp một ít mực, thêm một vài con gì đó mà mình không biết tên. Xong rồi đĩa tiếp theo là ba chỉ heo, thịt bò. Khai vị trong lúc chờ thì mình lấy một ít mì xào, tai heo ngâm với nội tạng bò. Tổng quan là mình rất thích ăn thịt bởi vì nó siêu mềm và ngon. Hải sản thì thật sự thì mình không ưng cho lắm. Chú cảm thấy bữa ăn hôm nay thế nào? Hôm nay là món đặc biệt là lẩu hải sản, nhiều đồ rất ngon. 14 giờ 20, đoàn mình tới khách sạn và kiểu thiết kế ở đây nhìn nó Âu Âu hiện đại phết. Táp thẻ phòng không được. Bên anh cũng y chang. Ồ. Nè ơi. Bao nhiêu được hả? Đúng thẻ phòng mà ta. Sau đấy mình gọi anh hướng dẫn viên lên kiểm tra. Xong rồi anh ấy lại gọi một anh hướng dẫn viên người cam lên nữa. Nhưng mà thấy chú cháu mình đợi lâu quá nên là anh hướng dẫn viên nhường phòng cho mình luôn. Chú cháu mình sẽ có khoảng tầm 1 tiếng nghỉ ngơi. Và chiều nay 3 rưỡi là sẽ bắt đầu đi ra một cái khu chợ địa phương để tham quan. Còn bây giờ như thường lệ mình sẽ room tour. Kia là chú Phong đang thích thú với chiếc view từ tầng 21. Còn đây là 2 chiếc giường của chú cháu mình. Đối diện đấy thì mình có một cái bàn ngồi làm việc với chiếc điện thoại đang tán tỉnh crush. Cạnh bàn làm việc thì mình sẽ có một cái khu vực để treo quần áo. Còn dưới đây là một cái chuồng chó và một cái chuồng mèo. Có khả năng là vậy, hoặc là có thể nhốt một ai đó. Cạnh đấy là 4 cái cốc uống nước với một bình siêu tốc. Và nước thì mình sẽ lấy ở ngoài hành lang chứ người ta sẽ không cho mình nước hay là chai nước ở trong phòng nhé. Khách sạn độc lạ phết. Còn đối diện mình đang ngồi đây là một cái bàn làm việc. Và tông màu chủ yếu của phòng này nó sẽ là xám và màu xanh nước biển. Đây có phải xanh nước biển không? Mình không biết nữa, mình bị mù màu. Đây, cái này mở được ra nhưng mà nó chỉ mở hé cái phần trên này thôi. Và nhìn ra bên ngoài, damn. Oh. Đây sẽ là khu vực trong phòng vệ sinh. Anh nhìn cảm giác như kiểu là mình đang ở trong tàu hỏa nhưng mà ở phiên bản nâng cấp hơn. Đây có cốc này, khăn này, máy sấy, bồn cầu. Đây là một cái bồn cầu thông minh ạ. Bên cạnh đây là bồn tắm và giấy vệ sinh. Kiểu một cái nhà vệ sinh là người ta làm cho đúng khép kín, nhỏ nhắn như này luôn đấy. Mình vừa mới tắm xong và mình cũng vừa thử dùng cái chế độ xịt đít ở cái bồn cầu thông minh, nhưng mà nó chả xịt vào đúng đít của mình gì cả. Nó cứ bị sao nó không vào đít của mình. Mình thấy hơi bị kỳ, và mấy cái công tắc vặn vòi các thứ nó cũng bị buồn cười nữa. Kiểu nó bị buồn cười. Mình sẽ show cho các bạn xem. Nó khá là buồn cười. Sau cỡ 5 đến 10 phút di chuyển thì đoàn mình đã tới chợ mới Phnom Penh. Và cả đoàn mình có cỡ 2 tiếng tự do mua sắm tại đây. Mình thì mình chả biết mua gì, xong rồi dẫn các bạn đi tham quan ngó nghiêng với mình thôi. Cái mà làm mình ấn tượng nhất ở đây đó chính là trong chợ người ta bán vàng, bán ngọc, từ lưa hột dưa luôn. Quầy chú lại thì toàn đồng hồ hàng hiệu, Patek Philippe, Rolex, Hublot luôn. Dạo một vòng rồi tụi mình đi ra bên ngoài. Dọc đường thì mình thấy người ta hay bán cái món chuối nướng. Anh này thì bán cái kiểu bánh tráng nướng. Cô này thì đâm làm gỏi. Anh này thì đang xào một cái món gì đó mà mình không biết.
bạn nào biết thì comment giúp mình nhá. Còn đây là cái món bún với nước lèo như kiểu là phá lấu ấy, cứ phân vân mãi chả biết ăn gì nên là tụi mình vô quán cà phê ngồi cho mát. Mình gọi một cốc cà phê với giá là 3 đô. Xong là chú Phong đổi tặng mình tờ 5 euro để làm kỷ niệm. Đi qua đường Sài Gòn rồi. Trên đường di chuyển tới nhà hàng để ăn tối thì anh Kha hướng dẫn viên có kể cho đoàn mình biết là đám cưới ở Cam ấy người ta làm rất là cực về mặt thủ tục, thách cưới và phân chia tầng lớp khá là rõ rệt. À có cái này hay này, là người Cam rất là coi trọng phụ nữ nên là đám cưới sẽ do nhà gái tổ chức. Và chàng trai thì sau khi cưới thì thường sẽ ở rể. Và ngày xưa ấy, thì phụ nữ sẽ là trụ cột chính cho gia đình, gánh vác tài chính và những cái việc quan trọng. Còn đàn ông thì sẽ ở sau phụ thôi. Mình thấy rất là thú vị luôn. Chuyển cảnh tới sòng bạc casino lớn nhất Campuchia. Thì vào đây thì là bị hạn chế quay chụp. Nhưng mà các bạn cứ tưởng tượng nó như là mấy cái sòng bạc ở trên phim ấy. Mấy cái chỗ này thì mình được quay này. Dưới đây thì có vàng viếc các kiểu đặt bên dưới này. Bên trên là cái cây vĩ đại mạ vàng, xong rồi treo toàn đô la. Ra ngoài thì mình chụp ảnh cho chú Phong ngồi trên chiếc ghế tỷ phú. Xong chú chụp giúp mình luôn. (18:30) thì đoàn mình được đi ăn đồ ăn Việt Nam các bạn ạ. Trong đây là cái không gian của nhà hàng này. Món ăn thì Việt Nam thương nhớ bày thịnh soạn trên bàn. Ây ra cái bữa này là mình yêu đời quá, yêu đồ ăn Việt Nam quá. Và chuyển cảnh tới xe túc túc băng băng trên đường phố nhộn nhịp. Mình với chú Phong sẽ đi khám phá chợ đêm Phnom Penh. Và sau cỡ 15 phút di chuyển, mình đi bộ băng qua một cái con đường tối tối với chiếc xe đồ ăn dọc đường. Và chào mừng các bạn đến với chợ đêm Phnom Penh. Ôi các bạn ơi, cái quy mô này, cái số lượng người này nó đông điên khủng khiếp luôn đấy. Mình chưa từng thấy một cái chợ đêm nào mà nó kinh khủng như này. Ôi mình không biết dùng từ nào để diễn tả nữa. Ôi mình kinh ngạc tột độ, tột cùng não bộ luôn. Lúc đấy thì trên phố đang có một cái hội người ta tổ chức đọc rap. Xong là mình tình cờ gặp được hội mấy bạn trẻ này biết mình đang nói tiếng Việt. Biết là em là người Việt Nam nhưng mà em ở bên đây từ nhỏ. Dạ. Ồ, em sinh ra ở đâu Việt Nam? Quê của mẹ anh Việt Nam là An Giang. À, An Giang. Ồ. Em ở Đồng Tháp. Dạ, em Đồng Tháp. Ôi cái sự hữu duyên này bất ngờ quá. Bây giờ cái tình trạng ở Việt Nam hiện tại là mọi người đang rất sợ đến du lịch Campuchia. Nhưng mà anh cảm thấy đến đây thì mọi người rất là thân thiện và rất là tuyệt vời. Thì em có điều gì muốn gửi tới các bạn đang xem video này tại Việt Nam không? Theo em là em ở Campuchia từ nhỏ. Thì em thấy là đất nước Campuchia cũng giống như là Việt Nam chúng ta rất là thân thiện. Nhưng bây giờ những người Việt Nam rất là sợ đến Campuchia. Tại vì làm những khu tự trị. Nếu như mọi người không đến những khu đó thì không sao. Đến Campuchia du lịch cũng giống như Việt Nam chúng ta. Người Campuchia họ cũng rất là tốt. Và người Việt Nam ở trên đây cũng rất là nhiều nên là không sao. Yeah, cảm ơn em. Bắt tay mấy đứa. Cảm ơn mấy đứa. Chúng ta rất có duyên gặp nhau tại đây. Cảm ơn. Okun. Tạm biệt mấy bạn nhỏ xong là mình với chú Phong đi sang cái con đường ẩm thực dọc sông Mekong. Các bạn nhìn xem kìa, mình nghĩ là cái con đường ẩm thực này nó phải dài cỡ 1 km ấy. Cái quy mô quá là kinh khủng luôn. Mà mình thấy cái hay nữa là ở đây thì rất là nhiều đa dạng món ăn khác nhau. Món này thì đảm bảo lạ luôn này. Mật ong nướng mỡ hành. Các bạn có dám ăn không? Mình với chú Phong thì đi dạo tới cuối phố luôn. Và tình cờ gặp hai cái bạn nữ dễ thương này. Xong bạn ấy giúp chú Phong mua bia luôn. Bên cạnh mình là một bạn nữ người Campuchia. Và bọn mình đã gặp nhau tình cờ ở đây 3 lần. Thế nên là mình đã nhờ bạn ấy chỉ mấy cái món địa phương. Và bạn ấy tên là What's your name? Mei. Mei. Yes, Cambodian is Mei. Mình cảm thấy kiểu các bạn trẻ ở người Campuchia cực kỳ dễ thương và thân thiện luôn. Yes, a lot of Cambodians are so friendly. Every foreigner that come to Cambodia always said Cambodia is so friendly. Yeah. Bạn ấy vừa tặng mình thêm một cái món này nữa. Mình không biết nó là cái gì. What's this? I don't know, but it made from I see bread. Bread. Kiểu là bánh mì với ruốc phủ ở bên trên.
Hello. Hello. Me, hello Cambodian. I love you, baby. Foreigner can eat or not? How is it? Good. Ngon. Ngon. Good. Ngon. Good. Miên ăn miên ổn. Ê, tôi không nạp cái tập hồn với tập trao nó bắt. Khi mình chẳng nghe ta nên là Okay, after Tên sông she said, she said, be careful with your phone and your camera. May nói thêm về việc là mình phải cẩn thận với cả cái đồ đạc quan trọng, bởi vì là nơi đây rất là đông người qua lại, xong là ở đâu thì cũng có người tốt và người xấu, nên mình cứ an toàn với đồ đạc của mình là trên hết. Do you want to say something to Vietnamese people? Yes, hello Vietnamese. I love Vietnam and I don't know how to say. You can say welcome. Yeah, welcome to Cambodia, and don't forget to come to visit Cambodia, everyone. Nice to meet you. Love Vietnam. Con bảo con với chú quay cái video buổi tối cuối cùng nhá. Và hiện tại là 11:30 và chú cháu mình hôm nay là buổi tối cuối cùng, còn được ngủ cùng phòng với nhau, và ngày mai là chúng ta sẽ kết thúc cái tour này rồi. Sẽ chia tay nhau. Có một cái lý do con muốn hỏi chú là tại sao chú lại chọn du lịch Campuchia? Vì muốn tìm người mẹ đã mất tích năm 1975, thời Pol Pot đó, lúc đó là mất tích luôn, nên tìm hoài mà không được thấy. Đó, buồn lắm. Nhưng mà bây giờ chú có một cái liên hệ hay một cái manh mối nào để có thể tìm được đến không? Chắc khó khăn lắm, mà mẹ đến bây giờ cũng đã 100 tuổi rồi, cũng như ông nhân viên nói á, tuổi nó cũng quá cao rồi, tìm không được nên cũng không để tang được. Đó, sống như vậy. Con không biết có một cái phép màu gì nó sẽ xảy ra không nữa, nhưng mà con mong là sẽ có một cái phép màu gì đó trong tương lai nó sẽ xảy ra đến với chú, và có một cái, và phép màu ấy nó sẽ giúp chú tìm được người mẹ đấy của chú. Hy vọng ngày nào đó có người báo tin cho mình biết. Hoặc là trong mơ chẳng hạn. Nhiều khi cũng trong mơ nữa. Mình vẫn thấy cha mẹ như đến nói mình vậy đó. Mình có gặp kế bên mình nữa. Nếu mà các bạn chưa biết thì chú Phong là được sinh ra tại Campuchia. Mẹ chú ấy là người Cam, và sau đấy là chú ấy về Việt Nam sống 18 năm. Xong rồi là sau đấy là chú ấy sang Paris, Pháp sống. Và bây giờ chú ấy quay trở lại Campuchia để đi tìm người mẹ của chú ấy ngày xưa. Chú cảm thấy thế nào về cái chuyến đi này của mình? Thấy mình rất buồn, mà cũng đâu có gì vui đâu ha. Cái gì cũng vậy, chiến tranh tàn sát thôi. Không thể nói được, chiến tranh là vậy. Vì vậy chúng ta phải cảm thấy may mắn khi được có hòa bình hiện tại, để không xảy ra những chuyện chia cách gia đình, người thân. Cuối cùng con mong sẽ có một cái phép màu gì đó xảy ra với chú trong tương lai. Cảm ơn nhiều. Cảm ơn.
Và bây giờ thì chúng cháu mình sẽ đi ngủ để ngày mai sẽ tiếp tục chuyến tham quan và trở về lại Việt Nam. Và chúc các bạn ngủ ngon. Bye bye. Bye bye. Chúc chú ngủ ngon. Bảy giờ 30, đoàn mình di chuyển lên xe và tham quan các cái địa điểm còn lại trong Phnom Penh. Check-in tại đài độc lập đây, gần đó thì có tượng đài của vua Sihanouk, xong là ra cung điện hoàng gia. Xung quanh quảng trường này là quá trời chim bồ câu luôn, mà các bạn biết không, bắt chim bồ câu ở Campuchia là đi tù ấy nhá. Thôi thì chắc mình chạy dọa chúng nó một chút cũng không sao đâu ha. Người dân bên đây thì trải thảm ra ngồi nhìn chill dã man ấy. Ơi có con bé ở đâu nó hồn nhiên như làng tiên này, dễ thương ấy. Sau đấy thì đoàn mình tham quan chùa vàng chùa bạc. Và mình được biết là người trẻ bên đây ai cũng phải trải qua một cái khóa tu báo hiếu. Cuối cùng là đoàn mình rửa mặt bằng nước thánh của vị thần Shiva để cho mát mẻ và cầu may. Gửi tiền tip 20 đô cho anh hướng dẫn viên và tới nhà hàng buffet để ăn trưa. Và người ta chưa mở quầy nên là mình sẽ đi ngắm mấy chú cá khổng lồ này tranh giành thức ăn. 10 rưỡi thì nhà hàng mở quầy và ở đây thì chắc chắn là nhà hàng buffet sang trọng nhất trong chuyến đi luôn. Không gian thì sang chảnh, đồ ăn thì quá trời là đa dạng luôn, mình nhìn hoa hết cả mắt. Mình lấy đĩa đầu tiên gồm cơm rang, 2 con hàu nướng tỏi, 1 miếng taro chiên giòn, 1 ít thịt, 1 miếng chân gà sốt và cuối cùng là 1 muôi thịt heo xào. Các món ăn thì khá là ok trừ cái hàu với tỏi mình không quen cho lắm. Món tiếp theo thì mình thấy lạ lạ đó chính là cơm cháy ăn với một cái sốt gì đó. Thôi thì thử một phát. Cái sốt này nó kiểu là sốt thịt, xong rồi ăn nó ngọt ngọt béo béo, cơm cháy thì giòn. Mình thử thêm một cái sốt cà ri với cơm nữa thì cũng ngon luôn. Và cuối cùng là mình tráng miệng với bát chè thập cẩm, một ít hoa quả với nhiều loại sốt chấm khác nhau. Thôi nhiều quá rồi, mình lên xe về lại Việt Nam đây. Về tới Sài Gòn, chú Phong mời mình đi ăn bữa tối và mình cảm thấy thật là may mắn khi được gặp, Con quay với chú được không? đồng hành cùng với chú trong chuyến đi du lịch Campuchia tuyệt vời này. Con cảm ơn chú nhá. Cẩn thận nha. Chúc chú thật nhiều sức khỏe để có thể đi được nhiều nơi. Có gì mình ra luôn á. Dạ. Bye bye.